Xin chào tất cả các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau sửa một đầu Betamax rất đặc biệt. Đầu này có tích hợp luôn cả âm ly nội, chúng ta có thể nối với lại loa bên ngoài. Ngoài ra nó còn tạo ra âm thanh surround với 3 mod khác nhau, đó chính là Movie Theater, Live Stay và Simulate. Lúc trước tôi đã giới thiệu với các bạn về một máy VHS có tính năng tương tự, đó chính là máy Sharp VCS1B. Thì đối với máy Betamax nó cũng có một cái model có tính năng giống như vậy. Thì model này đó chính là SL EX7. Model này cũng khá là hiếm. Điểm nhấn của máy đó chính là hai cái đèn màu vàng chiếu vào cái bảng điều khiển như vậy, nhìn rất vintage. Đúng là nguyên bản của máy là dùng hai bóng đèn dây tóc, nhưng mà khi mua máy này về thì nó bị đứt cái bóng đèn rồi, cho nên là tôi đã thay bằng dạng đèn led màu vàng. Nhìn nó cũng có một cái màu tương tự như vậy. Đây là máy Beta Hi-Fi cho ra âm thanh chất lượng cao. Đây chính là hai đèn TVU dùng để chỉ thị mức âm lượng. Hiện tại máy này đang gặp lỗi, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Đây chính là phía sau của máy. Các jack cắm này đều được thiết kế rất chắc chắn. Và đây chính là các jack loa, chúng ta có thể cắm vào hai loa rời bên ngoài. Bây giờ tôi cho một cuốn băng vào, bấm nút play. Hiện tại thì hình ảnh vẫn lên bình thường, máy vẫn đọc được âm thanh Beta Hi-Fi trên băng. Tuy nhiên là không có âm thanh ngõ ra. Cái đèn TVU này nó không chỉ thị mức âm thanh. Coi như là phần hình thì ok, nhưng mà máy bị mất tiếng. Bây giờ chúng ta sẽ lấy băng ra và kiểm tra máy. Đây chính là bên trong của máy. Thì những máy Betamax được thiết kế và sản xuất trong thập niên 80 đều được thiết kế rất kỹ lưỡng. Máy này được thiết kế bằng khung sắt rất nặng và chắc. Đây chính là phần dàn cơ thần thánh của máy Betamax. Và đây chính là khối nguồn. Trong máy có đến 2 biến áp, tức là máy này sẽ có hai khối nguồn riêng biệt. Khối nguồn này đó chính là dùng để cấp cho phần điều khiển động cơ, rồi điều khiển hệ thống và phần video. Còn khối nguồn này đó chính là dùng để cấp cho phần âm ly. Chúng ta thấy rằng biến áp của âm ly này cũng khá là to ha. Và đây chính là khối nguồn của âm ly nè, trên đây sẽ có tụ rồi diode chỉnh lưu. Phía sau của máy có một IC âm ly được bắt trên tấm tản nhiệt rất to, và ở đây sử dụng IC STK41212 La Mã. Đây là loại IC âm ly stereo, cho ra mỗi kênh là 15W. Máy này lúc trước là tôi mua hàng Nhật về. Thì thực tế thì không phải mua hàng Nhật lúc nào cũng là máy nguyên bản chưa sửa chữa. Khi tôi mua máy này về thì là trong tình trạng là rất cũ, hư hỏng nặng và còn bị luộc đồ nữa. Mất ốc vít của bộ nguồn làm cho biến áp này văng ra làm gãy mạch. Ngoài ra IC ổn áp STK5441 này cũng bị gãy chân. Thì tôi cũng đã khôi phục nó bằng cách đó là hàn từng chân lại rất khó. Nó bị mất cái cụm bánh răng của phần học băng. Cho nên chúng ta thấy rằng không phải lúc nào mua hàng Nhật về là cũng yên tâm. Cũng may là tôi có linh kiện thay thế, cho nên là tôi đã khôi phục nó về cái hiện trạng như nguyên bản. Tuy nhiên máy này nó vẫn còn gặp lỗi, đó chính là cái lỗi về âm thanh. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tháo phần mạch này ra và chúng ta kiểm tra. Thì đối với cái máy này, phần mạch bên phải này đó chính là xử lý tín hiệu và nó sẽ có rất nhiều tấm mạch. Tấm mạch trên cùng này đó chính là mạch tuner RF và mạch điều khiển hệ thống.
Đây chính là tấm mạch tuner RF và mạch điều khiển hệ thống điều khiển các motor. Thì do cái dàn cơ của máy này vẫn chạy bình thường cho nên là chúng ta sẽ không quan tâm đến tấm mạch này. Còn tấm mạch ở dưới đây đó chính là mạch xử lý âm thanh, bao gồm là âm thanh Normal và âm thanh Hi-Fi. Do nó bị phần âm thanh cho nên chúng ta sẽ tập trung vào khối này. Phía trên tấm mạch âm thanh này nó có một cái card nhỏ như vậy, và cái card này sẽ gắn với tấm mạch dưới thông qua những connector và những cái móc giữ. Bây giờ chúng ta sẽ xem tấm mạch này. Thì đây chính là mạch dùng để xử lý âm thanh beta hi-fi. Chúng ta thấy rằng đối với những máy beta hi-fi của Sony thì trên đây có sử dụng rất nhiều chip chuyên dụng họ CX. Thì đa phần những máy beta hi-fi đều sử dụng 4 con chip cơ bản này. Chúng ta thấy thường đó là CX20104, CX20105 và CX20097. 4 IC này rất thông dụng ở những máy beta hi-fi. Thì theo kinh nghiệm của tôi thì là những IC này không bao giờ bị hỏng cả. Chúng ta quan sát thử cái mạch hi-fi này, chúng ta thấy rằng ở trên đây có sử dụng những cái tụ Nichicon màu xanh. Thì những cái máy beta hi-fi đều được đầu tư rất kỹ lưỡng ha. Họ đầu tư về phần âm thanh rất là hay, rất chi tiết. Ở đây còn có một IC hybrid nữa. Và đây chính là tấm mạch audio phía dưới, và nó sẽ liên kết tín hiệu với tấm mạch hi-fi thông qua những connector này. Lúc trước khi mà sửa những máy beta hi-fi thì hay gặp cái lỗi là bị mất nguồn 5V của mạch hi-fi, khiến cho máy này không thể ghi phát âm thanh beta hi-fi được. Thì đối với máy này thì ban đầu thì chúng ta cũng sẽ kiểm tra xem cái nguồn 5V của mạch này xem nó có bình thường hay không. Bây giờ tôi dùng VOM để kiểm tra điện áp của mạch hi-fi này. Thì áp mạch hi-fi này nó có con IC501. IC này dùng để tạo ra điện áp 5V cấp cho mạch hi-fi. Bây giờ tôi sẽ kiểm tra điện áp của nó nè. Đây chính là điện áp ngõ vào chân số 3 nè. Ngõ vào có khoảng 8V. Đây chính là chân số 1 ngõ ra. Ngõ ra là khoảng 5V ha. Vẫn ok. Vậy là nguồn cấp cho mạch hi-fi này vẫn bình thường. Có lẽ là cái phần mạch âm thanh này vẫn bình thường. Ở đây cũng còn rất nhiều mạch. Tấm mạch dưới cùng này đó chính là mạch xử lý video. Chúng ta sẽ không quan tâm đến tấm mạch này. Mà tấm mạch bên trái này đó chính là mạch dùng để xử lý âm thanh surround. Trên mạch này có IC xử lý âm thanh, rồi có các IC chuyển mạch và rất nhiều op-amp. Op-amp ở đây sử dụng là loại C4558, loại rất thông dụng. Và khi mà tôi kiểm tra cái mạch này thì thấy rằng cái mạch này có sử dụng nguồn đôi, tức là nguồn âm dương cho op-amp. Bây giờ tôi thử cắm nguồn vào và chúng ta đo thử điện áp của các op-amp này. Giờ tôi đo phần nguồn dương nè, chân số 8. Nguồn dương này có 12V bình thường. Bây giờ đo nguồn âm nè. Cái nguồn âm mình đã tụt xuống còn có khoảng 0.5V thôi, là nguồn thì đã bị mất rồi. Khi sửa chữa những máy beta hi-fi của Sony thì tôi thường thấy là đối với những op-amp mà sử dụng nguồn đôi thì nó hay bị mất cái nguồn âm, khiến cho cái op-amp này không hoạt động được. Thì trong trường hợp này chúng ta sẽ dò ngược cái phần đường nguồn âm này về khối nguồn chính. Chúng ta sẽ dò từng cái dây điện, và thực tế tôi đã dò những cái dây điện nguồn từ nguồn âm của IC chân số 4 trở về mạch nguồn chính. Thì cái tín hiệu nguồn âm đó nó đến từ cái mạch nguồn ở đây. Đây chính là cái mạch dùng để ổn áp nguồn cho phần âm thanh. Nó chính là cái tấm mạch phía sau này.
Đây chính là phần mạch nguồn dành cho khối âm thanh. Trên đây sẽ có hai tủ lớn cấp nguồn âm dương cho IC-STK. Ngoài ra nó còn có một vài nguồn phụ dùng để cấp nguồn cho mạch tiền khuếch đại. Mạch của máy này rất nhiều. Và đây chính là lớp phía dưới của phần mạch nguồn âm thanh. Theo như tôi dò đường mạch thì cái nguồn âm cấp cho ốc em nó đến từ transistor ổn áp Q7 ở đây. Bây giờ chúng ta sẽ cắm nguồn, chúng ta đo thử điện áp của cái chân Q7 này. Chân C nó có khoảng trừ 24V. Chân B nó 0V. Thì tôi cũng đã vẽ là cái sơ đồ ở đây, nó chỉ là cái mạch ổn áp đơn giản dùng transistor BNB mà thôi. Chân ngõ vào, chân C của nó là có trừ 24V, và chân B nó là 0V, cho nên là chân ngõ ra nó sẽ là 0V, nó không có điện áp ngõ ra. Những cái máy cũ dùng mạch ổn áp như vậy đa phần nó bị hỏng cái tụ ở chân B. Cái tụ này bị đánh thủng làm cho điện áp chân B là chập xuống mát, khiến cho cái mạch này nó sẽ không có điện áp ngõ ra. Trong trường hợp này đó chính là tụ C404 nè. Cái tụ này bị chập rồi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau thay cái tụ này và chúng ta đo lại nha. Tụ đây đó chính là tụ 100W 25V. Tôi đo thử cái trở kháng của nó nè. Chính xác ha, nó bị chập rồi. Thay cái tụ mới vào. Bây giờ tôi kiểm tra lại nguồn âm của ốc em. Bây giờ có khoảng trừ 12V. Vậy là ok rồi. Bây giờ chúng ta test máy.
Hiện tại thì âm thanh đã xuất ra hai loa bình thường. Chúng ta có thể tăng giảm âm lượng bằng hai nút này. Ở đây có 3 hiệu ứng âm thanh khác nhau, đó chính là Movie Theater, Live Stay và Simulate. Tùy vào thể loại nhạc mà chúng ta có thể chọn loại hiệu ứng thích hợp. Vậy là nay chúng ta đã cùng nhau sửa đầu Betamax Sony SL EX7. Đầu này có tích hợp âm ly bên trong và có thể tạo ra hiệu ứng âm thanh surround. Chỉ cần hỏng một cái tụ nhỏ khiến cho máy này bị mất tiếng. Trong clip này ngắn gọn chỉ có mười mấy phút, nhưng thực tế là tôi đã tốn khá nhiều thời gian để tìm được cái tụ hỏng ấy. Lần sau chúng ta sẽ cùng nhau sửa những đầu video khác, mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.